Hôm nay mưa rồi, cỏ lên xanh mơn mướt luôn mà chú bò này vẫn chưa có sữa cho con uống à. Cả nhà thấy cỏ nhiều không? Quá trời cỏ luôn mà em ấy không có sữa, em ấy uống thôi kìa. Ôi ơi, tội nghiệp quá à. Dễ thương không? Vậy mà mẹ vẫn thương à. Ờ, mẹ thương con ghê chưa? Bò mà cũng thương con như vậy á. Cắn vậy mà không bị đau luôn á. Pi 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 pi. Em ấy táp sữa, táp vú sữa của mẹ. Không có sữa à. Nguyên một khu đất gì đây như cỏ lên xanh âm luôn mà ăn không có sữa cho em uống luôn rồi. Dễ thương không cả nhà ơi? Chắc bé này mới sinh đó à. Bé uống sữa chưa được. Thương quá à. Ui. Mẹ thương con quá à. Cái kìa. Mẹ không la luôn, mẹ đứng lại mẹ thương con à. Tình yêu thương của con bò dành cho con em ấy. Em ấy thương con em à. Cắn gì mà em không đau luôn á. Mắc cái chân lại à, không thấy cả nhà ơi, cả nhà không thấy à. Em ấy cắn. Ui, đau không? Tạm biệt bà nha.